Hà Quỳnh nhớ lại lúc đuổi theo viên đạn trong con hẻm nhỏ đó. Không biết từ đâu bắn ra một viên đạn. Sau đó, tôi áo bỗng nóng lên. Ngay sau đó viên đạn bỗng nhiên đổi hướng. Sau đó anh ấy phát hiện ra lá bùa bình an vốn được gấp thành hình tam giác đã biến thành màu xám xịt. Trưởng bối của Tô Uyển Uyển có lẽ là người của bộ phận đặc biệt trong truyền thuyết chăng? Hà Hùng dặn dò Tô Uyển Uyển vài câu, rồi lại đi lo công việc tiếp. Uyển Uyển và Cố Phương Chỉ lại đợi thêm một lúc nữa. Cả hai đều cảm thấy buồn chán. Uyển Uyển, chúng ta ra ngoài đợi người lớn đến đón đi. Uyển Uyển dẫn Cố Phương Chỉ vừa bước ra, liền nghe thấy tiếng gọi vội vã của Tô Tế Châu. Ba ơi, con nhớ ba lắm. Uyển Uyển có bị thương ở đâu không? Ba ơi, con không sao ạ. Uyển Uyển đang tìm gì thế? Ông nội đâu rồi à? Ông nội tuổi đã cao, không đi xa được. Đợi Uyển Uyển về là có thể gặp được ông nội rồi. Phía bên này, Cố Đình Viên cũng đi đến bên cạnh con trai mình. Thấy Cố Phương Trì cũng không có gì đáng ngại, nỗi lo lắng trong lòng ông mới vơi bớt. Vụ án lần này đại khái là như vậy. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và điều tra thêm. Không ngờ lần này, vụ án lại được lên kế hoạch từ trước. Chẳng trách mọi chuyện lại suôn sẻ thế. Ngược lại, là cô bé nhà họ Tô đã bị nhà chúng ta làm liên lụy rồi. Lúc này, Cố Đình Viên phát hiện Tô Uyển Uyển cứ nhìn chằm chằm mình. Uyển Uyển, sao thế cháu? Chú ơi, cháu thấy ấn đường của chú đen sạm, âm khí quấn thân. Em là có nguy hiểm đến tính mạng đó ạ. Này Uyển Uyển, đây chính là chủ Cố mà ba đã nói với con đó. Là người mà 2 ngày nữa chúng ta sẽ qua nhà chú ấy ăn bánh kem đó. Hóa ra là chú Cố à? Chú yên tâm đi, Uyển Uyển nhất định sẽ giúp chú sống lâu trăm tuổi. Lão Cố, lá bùa hôm đó Tiểu Vương đưa cho ông chính là do Uyển Uyển vẽ đây. Sư phụ của Uyển Uyển là một đạo sĩ. Cố Đình Viên nghe vậy càng thêm kinh ngạc. Uyển Uyển còn tưởng Cố Đình Viên đang sợ hãi, liền vội vàng an ủi, chú Cố, Uyển Uyển thực sự có thể cứu chú mà. Chỉ là chú có thể đồng ý với Uyển Uyển một việc được không? Cố Đình Viên gật đầu. Uyển Uyển lại có chút ngại ngùng. Là chú Cố, khi chú tổ chức sinh nhật, chú có thể chia thêm một miếng bánh kem cho Uyển Uyển không? Cố Đình Viên đầu tiên là ngẩn người, rồi bỗng nhiên cười lớn. Ha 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 ha. Anh Châu, con gái anh cũng đáng yêu quá đi mất. Vừa hay tôi cũng đang thiếu một đứa con gái. Hay là anh cho tôi mượn con bé về nuôi vài ngày đi. Thêm. Vừa hay tôi cũng đang thiếu một đứa con gái. Hay là anh cho tôi mượn con bé về nuôi vài ngày đi. Mơ đi, cho dù cậu có đẻ thêm đứa nữa, cũng không đẻ ra được đứa con gái đáng yêu thế này đâu. Cố Đình Viên tức đến mức muốn nhận làm con trai ngay tại đồn cảnh sát luôn. Uyển Uyển, ba mình sẽ không sao chứ? Chú Cố sẽ không sao đâu. Uyển Uyển cảm thấy vấn đề có lẽ không nằm ở trên người chú Cố, nên Uyển Uyển phải đến nhà cậu xem thử mới được. Uyển Uyển, cảm ơn bạn. Chúng ta không phải là bạn sao? Trái tim Cố Phương Trì bỗng run lên. Đây là lần đầu tiên có người nguyện ý làm bạn với cậu. Mê mông, vậy là được rồi. Cậu là bạn của Uyển Uyển. Uyển Uyển giúp cậu là lẽ đương nhiên mà. Con trai thế mà lại nói chuyện với Uyển Uyển nhiều như vậy. Thằng bé này tính tình vốn cổ quái, lầm lì. Ngay cả tôi bình thường đi làm về cũng chẳng mấy khi thấy được sắc mặt tốt của nó. Cố Đình Viên xoa xoa cái đầu nhỏ của Tô Uyển Uyển. Thấy đầu của trẻ con thật tròn trịa, đáng yêu, không nhịn được mà xoa thêm vài cái. Chú Cố ơi, chú mà cứ xoa nữa là Uyển Uyển bị hói đầu luôn đó. Sau này Uyển Uyển sẽ không còn xinh đẹp nữa đâu. À Uyển Uyển, chú xin lỗi. Có thể tha lỗi cho chú một lần này không? Dạ, vậy Uyển Uyển tha lỗi cho chú Cố một lần này nhé. Tiểu Trì năm nay đã 5 tuổi rồi. Sau này Uyển Uyển phải gọi là anh mới đúng. Với cả, sau này Uyển Uyển không được gọi chú là chú nữa. Vậy Uyển Uyển phải gọi chú là gì à? Gọi ba nuôi là ba đi. Chú ấy nói sau này muốn để con gọi chú ấy là ba nuôi. Uyển Uyển có đồng ý không? Nếu mỗi lần gặp mặt chú Cố đều đồng ý mua bánh kem cho Uyển Uyển, thì Uyển Uyển vẫn sẵn lòng ạ. Chú Cố, chú có đồng ý sau này mỗi lần chúng ta gặp mặt đều mua cho Uyển Uyển một chiếc bánh kem không? Tâm trí Cố Đình Viên đang cực kỳ rối bời, chưa kịp suy nghĩ gì đã đồng ý rồi sao? Ba nuôi, ha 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 ha, ôi. Đồng ý sảng khoái như vậy sao? Biết thế lúc nãy mình đã đòi thêm 2 cái nữa rồi. Đến khi về tới nhà, đã là 2 giờ sáng rồi. Uyển Uyển đã sớm nằm trong lòng Tô Tế Châu ngủ thiếp đi. Cháu gái cưng của ông có bị thương không hả? Lão gia tử không yên tâm lại kiểm tra một lượt. Sau khi thấy không có vấn đề gì mới để Tô Tế Châu bé về phòng nghỉ ngơi. Ngày hôm sau, Tô Uyển Uyển ngủ một mạch đến tận chiều. Ba ơi, bộ đồ đạo sĩ nhỏ của con đâu rồi? Uyển Uyển muốn mặc. Đúng rồi, có người hâm mộ nói Uyển Uyển mặc đồ đạo sĩ trông đáng yêu hơn. Tô Tế Châu tìm bộ đồ đạo sĩ thay cho Uyển Uyển. Bỗng nhiên một âm thanh lớn phát ra từ trong bụng Uyển Uyển. Uyển Uyển vội vàng ôm lấy bụng mình. Ba ơi, có phải ba đang đói bụng không? Tô Tế Châu có chút giờ khóc giờ cười.
Huyền Huyền có biết thế nào là bịt tai trộm chuông không? Huyền Huyền lắc đầu. Rõ ràng là bụng của ba kêu mà. Sao con lại ôm bụng mình chứ? Vậy để con ôm cho ba nhé. Ăn cơm xong, Tô Tế Châu và Tô Khải Hoài liền đi làm. Huyền Huyền, hôm nay ông nội định đi câu cá. Có muốn đi cùng ông không nào? Huyền Huyền không chút do dự gật đầu. Giơ hai tay ra đòi lão gia tử bế. Thấy cháu gái nhỏ bám mình như vậy, lão gia tử cảm thấy vô cùng mãn nguyện. Tài xế lái xe đưa lão gia tử và Uyển Uyển đến một địa điểm câu cá tự nhiên gần đó. Hôm qua gọi điện cho ông thì ông không đến. Sao hôm nay lại muốn tới đây rồi? Hôm nay có cháu gái đến cùng tôi đi câu cá. Ông có cháu gái lớn thế này từ khi nào vậy? Bao nhiêu năm qua chẳng thấy ông nhắc tới bao giờ. Cháu cho ông hạt ái trà. Cháu gái của ông ngoan thật đấy. Nhà tôi toàn là lũ con trai thôi. Phiền phức lắm. Trong lời nói vừa có chút đố kỵ lại vừa ngưỡng mộ. Ông ơi, cá cắn câu rồi kìa. Tô lão gia tử vẫn chưa kịp phản ứng. Giây tiếp theo, cần câu đột nhiên rung mạnh. Cần câu đó xích chút nữa thì cong thành một hình vòng cung. May mà cuối cùng cũng kéo được con cá lên thành công. Động tĩnh bên này không hề nhỏ. Thấy có người câu được cá lớn, tất cả mọi người đều vây quanh lại. Lão Trương lợi hại thật nha. Nhanh như vậy đã câu được một con cá lớn rồi. Con cá này ước chừng phải 7-8 cân nhỉ. Mọi người mỗi người một câu, khiến Tô lão gia tử nhìn mà cũng thấy thèm. Không sao đâu, ông sẽ câu được con cá còn to hơn thế này nữa. Lông mày Tô lão gia tử giãn ra, tâm trạng vô cùng tốt. Lát nữa bảo bối không được tự mình ra bờ sông đâu đấy, biết chưa? Dạ, con biết ạ. Sư phụ nói trẻ nhỏ lại gần bờ sông rất dễ bị đuối chót. Huyền Huyền còn nhỏ, không muốn chót sớm như vậy đâu. Tô lão gia tử bắt đầu câu cá. Cần câu vừa mới thả xuống chưa đầy vài phút, dây câu đã bắt đầu động đậy. Tô lão gia tử ngay lập tức kinh ngạc nhìn Huyền Huyền, không kịp nghĩ nhiều, ông vội vàng thu dây. Đợi đến khi Tô lão gia tử câu được cá lên, không ít người lại vây quanh. Tô lão gia tử, vận may của ông cũng tốt quá rồi đấy. Chỉ vừa mới thả dây câu xuống thôi mà. Sao cá đã cắn câu nhanh như vậy chứ? Con cá này béo quá, có thể mang về nấu canh cho nhóc con nhà ông uống rồi. Đứa cháu gái này của ông, chẳng lẽ chính là cá chết may mắn mà con dâu tôi hay nói. Tai thế hay sao mà nói chuyện linh ứng thế nhỉ? Tất cả là nhờ phúc của cháu gái ngoan của tôi cả đấy. Nếu không thì cũng chẳng thể nhanh chóng câu được con cá to như vậy đâu. Hôm nay vận may của Tô lão gia tử tốt đến lạ kỳ, chẳng mấy chốc lại thêm một con cá lớn nữa. Điều này làm mọi người ngưỡng mộ đến phát thèm. Thấy cũng đã sắp đến giờ ăn tối rồi. Tô lão gia tử thu dọn đồ đạc chuẩn bị về nhà. Anh vệ sĩ, anh đi lái xe qua đây trước đi ạ. Huyền Huyền và ông nội sẽ đợi anh ở đây nha. Thế nhưng lời vừa mới dứt, bỗng nhiên có tiếng rơi tõm xuống nước.